Trương Tử Di gồm đạo diễn Ngành Can. Trương Tử Di chất vấn đạo diễn Trần Khả Tân ngay trong buổi họp báo tại Liên hoan phim Cannes. Tuy nhiên, cô lại được đánh giá cao vì tính cách thẳng thắn. Whitney đưa tin khi đoàn phim riêng tiết lộ tên tiếng Anh She Got No Name, tên khác vụ án người ở hiệu bán thương tới quảng bá tại Liên hoan phim Cannes lần thứ 77. Nhân vật được chú ý nhất là nữ chính Trương Tử Di. Ngoài thần thái thực in cuốn hút, Trương Tử Di còn gây tranh luận khi dành cho đạo diễn Trần Khả Tân một cái lườm ngay tại buổi họp báo. Cụ thể, trong buổi trò chuyện với truyền thông về dự án Tương Tiên Lộc, Trương Tử Di đã chất vấn đạo diễn họ Tân rằng tại sao ông lại cắt mất cảnh nổi bật của cô. Theo Trương Tử Di, cạnh đó việc nữ diễn viên dồn tâm sức vào diễn xuất và cảm thấy có ý nghĩa với nhân vật. Sau phân cảnh, tôi đã run rẩy một thời gian vì chưa thoát vai. Sao đạo diễn lại cắt bỏ cảnh đó? Theo Quy, hiếm có diễn viên nào dám chất vấn đạo diễn ngay dưới buổi họp báo, đặc biệt là tại Liên hoan phim quốc tế như Cannes. Thậm chí, đạo diễn Trần Khả Tân còn phải nhỏ nhẹ giải thích với Trương Tử Di và hứa chỉnh sửa lại bộ phim. Chính vì vậy, hành động của Trương Tử Di gây ra tranh cãi. Vì một số người cho rằng Trương Tử Di hòng hách, coi thường đạo diễn, thiếu kinh tế. Tuy nhiên, đa số khán giả khẳng định đây chỉ là câu hỏi thông thường. Thái độ của đạo diễn Trần Khả Tân và nữ diễn viên cho thấy cả hai thân thiết với nhau. Theo Quy, đây không phải lần đầu Trương Tử Di bày tỏ thái độ trực tiếp với đối phương, bất kể là đàn em hay đồng nghiệp cùng lứa. Tại Zenith, Trương Tử Di chẳng sợ ai cả, trang tin bình luận. Trong show sự ra đời của diễn viên, Trương Tử Di thường mắng thẳng mặt những đàn em yếu kém và thái độ hời hợt trong diễn xuất. Cô từng chất vấn ca sĩ thần tượng Kim Tử Hàm, vì sao nhất định phải làm diễn viên? Lẽ nào diễn viên là một nghề thấp kém đến vậy sao? Ai từng ngờ đến phân một chiến tranh? Câu hỏi này của Trương Tử Di bị đánh giá là động chạm tới rất nhiều diễn viên xuất thân là ca sĩ thần tượng hay ngôi sao mạng xã hội. Tuy nhiên, quan điểm của nữ diễn viên thập diện Mai Phương lại nhận được sự đồng tình của đông đảo công chúng vì chất lượng diễn viên trẻ ngày càng đi xuống. Bên cạnh đó, theo Quy, Trương Tử Di là ngôi sao hiếm có ở Zenith thể hiện thái độ cạnh tranh một cách công khai. Cô có những hành động rõ ràng để bản thân trở thành người nổi bật nhất trong sự kiện. Như tại đêm hội sự kiện Harper Bazaar năm 2017, thời điểm chụp ảnh chung với toàn bộ nghệ sĩ, Trương Tử Di không chỉ đứng ở vị trí chính giữa, mà phán nhanh tay kéo lệch một tên áo khoác để lộ bờ vai. Tuy nhiên, sự cạnh tranh của Trương Tử Di lại không gây phản cảm. Whitney bình luận với vị thế trong giới giải trí hoa ngữ với những công hiến cho giới điện ảnh, Trương Tử Di có đủ sức nặng để nhận xét về bất kỳ ngôi sao trẻ nào. Đó là quyền lực của đại hoa đán, là giá trị của thực lực diễn xuất.